con nha. Chương trình con tạo làm sao? Qua video này lấy ra chương trình con. Ở những cái video trước hướng dẫn bằng tool recovery kia thì mình có nói sơ về cái này rồi. Tạo chương trình con. Đó. Sau khi tạo chương trình con rồi, giờ muốn kêu chương trình con ra thì làm sao? Mình double click vào cái nút này, nó sẽ hiện ra cái này. Chọn này chấm phẩy một cái là khi mà ấn vào cái nút đó nó sẽ thực hiện cái câu lệnh ở trong đây. Được chưa? Nó sẽ chạy xuống đây. Rồi, bây giờ mình sẽ mở một cái LD lên để mình chạy. Cái này thì mình sẽ phải add một cái thư viện. Thư viện là cây auto hopper gì đó. Ấn như đây nhấp chọn. Thư viện mình sẽ up lên cho các bạn nha. Chọn như đây là cây auto hopper. Ấn OK một cái. Ấn như browse nè. Tìm kiếm tới địa chỉ thư viện đó. Xong rồi ấn OK một cái là sẽ add cái thư viện nó vô. Rồi sau khi add thư viện xong thì mình sẽ bắt đầu mở cái layer lên. Trong lúc mở layer thì mình sẽ hướng dẫn tiếp cái phần tiếp theo. Đó là đây. Đây là cái dòng code để kiểm tra trên máy tính có bao nhiêu LD. Được chưa? Đây là dòng code kiểm tra trên máy tính có bao nhiêu LD và bỏ nó vào trong một cái list. Cái list đó tên là drive. Đó không? Drive. Và nếu mình thêm hàm nếu drive nó các null có nghĩa là nó có giá trị và nó lớn hơn không, có nghĩa là lớn hơn không nghĩa là bằng 1 hoặc là bằng 2 bằng 3 bằng 4 tùy, thì nó sẽ drive này sẽ bằng list drive này. Các bạn hiểu không? Đó là nó sẽ gán thằng này, gán cái list này vô một cái biến, gán cái list vô một biến the. Đấy, nó gán vô để mình lấy ra từng con một, từng con LD1. Các bạn hiểu chưa? Chứ không phải mình lấy một loạt hết 4 con một lúc, mà mình sẽ lấy từng con ra mình chạy từng cái. Rồi, tiếp theo mình sẽ, cái này chưa cần xài tới, bỏ đi. Rồi, tiếp theo đây cái LD sau khi nó xuất hiện rồi nè. Đó. Đầu tiên là mình phải cài một cái chương trình gọi là chương trình Facebook vào trong cái LD này, đúng không? Mình cài chương trình Facebook. Thì bây giờ muốn cài một cái chương trình Facebook thì các bạn phải tải một cái ứng dụng APK, bỏ vào thẳng cái chỗ mà các bạn viết code á. Thì đây mình có sẵn ở đây, mình để ở đây facebook.apk, được chưa? Mình sẽ bỏ trong cái thư viện cho các bạn download về nhé. Hoặc là các bạn có thể lên mạng search Facebook APK, nó sẽ ra cái trang web nè, APK UR nè, thì vô đây download về đó để lấy phiên bản Facebook mới nhất, tùy các bạn. Tiếp theo mình sẽ tạo ra một cái hàm while true cho nó chạy liên tục ở trong đó, không cho nó nghỉ. Đó, vô chương trình con nè, while true, đóng ngoặc mở ngoặc. Rồi bắt đầu vô. Đầu tiên là mình sẽ cài nó bằng cái dòng code như thế này, được chưa? Trong thư viện này nó yêu cầu là cái dòng code này là làm sao, các bạn lên mạng search mình chỉ cho nha. adb install apk, đấy, search Google có hết. Rồi ở trong đây coi đây, để install một cái dòng lệnh nào đó thì mình sẽ copy cái này, được chưa? Copy apk nó bỏ đây. Đây là mình copy y chang vậy rồi, nhưng mà vấn đề ở đây là gì? Mình muốn cài trên mỗi ID LD khác nhau thì mình phải thêm một cái ID LD riêng biệt để phân biệt ra. Thì để phân biệt ra thì mình phải có ID LD cộng vô, các bạn hiểu không?
Rồi ở đây mình phải khai báo vô đây là string ID LD. Tại sao mình lại khai báo ở trên đây? Thì ở những cái bài trước mình có hướng dẫn rồi. Ở những cái bài ở viết cái tool kia á, thì mình có hướng dẫn. Khi các bạn bỏ vô đây và các bạn coi lại cái chỗ mà đăng nhập đa cookie trên đa luồng á, là biết tại sao mình lại bỏ nó ở đây. Rồi sau khi bỏ nó ở đây xong thì mình phải khai báo thằng drive này bằng thằng này đã, đúng không? Khai báo để làm chi? Để nó truyền vô. Thì khai báo là như thế này, mình hàm forest đóng ngoặc mở ngoặc, thì drive ID này sẽ bằng drive Việt, được chưa? Thằng trong đây nó sẽ có một cái danh sách khoảng mấy cái LD á, thì nó sẽ gán vô đây và nó truyền vô đây, nó chạy xong rồi đó là thằng for read này nó lại truyền vô đây tiếp, lại chạy tiếp hai luồng khác nhau đó. Để cho nó chạy hai luồng khác nhau thì các bạn phải làm sao? Ok, thêm cái này vô, chạy từng luồng không đụng nhau, đúng chưa? Đó, đó là cách chạy hai luồng. Rồi xong, ví dụ như ở đây có 3 LD thì nó sẽ chạy 3 luồng, được chưa? Rồi đây là khai báo để cài đặt một cái gì đó vô trong đây. Rồi bây giờ mình sẽ ấn bắt đầu chạy, mình sẽ ấn debug cho các bạn coi, ấn run đó, có màn hình đây. Còn các bạn muốn sử dụng điện thoại trực tiếp cũng được, cắm điện thoại vô rồi ấn rest, rồi nó chạy đến đây đúng không, ấn vô đây, nó chạy vô đây đúng không, ấn tiếp. Ở đây là kiểm tra có bao nhiêu LD nè, rồi nó kiểm tra xong rồi là các bạn nhìn nè, nó báo là không có LD nào hết, bạn thấy không? Review, ở đây nó báo là không có LD nào hết, chạy vô đây nó nhảy ra ngoài luôn. Thường khi mà các bạn chạy cái đầu tiên á, thằng này á, thì nó sẽ bị lỗi. Các bạn tắt đi, exit. Để điều khiển được cái LD này các bạn phải phải add cái thư viện ADB vào thì các bạn mới điều khiển được. Các bạn đi ra chỗ thư viện, mình sẽ đưa cho các bạn luôn thư viện ADB này, các bạn thấy không? Copy ba cái này vô cái chỗ code của mình để mình có thể điều khiển được LD. Cái thứ hai là khi mà LD chạy cái đầu á, thường nó hay bị lỗi, các bạn tắt đi. Rồi cmd đó, xong cái ADB device không có cái LD nào hết đúng không, ấn chạy. Thường cái chạy đầu tiên nó sẽ bị lỗi, các bạn tắt đi, rồi các bạn cho chạy cái thứ hai, chạy lần nữa là được. Rồi ấn lại nè, cái này là câu lệnh trong ADB để kiểm tra có bao nhiêu thiết bị đang online. Đây nó kiểm tra là có một cái nè. Rồi bắt đầu quay vô chạy, nhớ bỏ thư viện vào mới điều khiển được LD nha. Ấn run cái, rồi ấn này cái, ấn này cái, nó đếm được bao nhiêu cái, click chuột cái này cái, nó đếm được một cái LD nè, thấy chưa? Tiếp tục chạy, nó gán vô LD bằng thằng drive này rồi, nó gán vô rồi xuống đây nó sẽ gán thằng drive này vô thằng RLID này lần nữa. Sau khi nó gán cái thằng này vô rồi, LD ID của nó là như thế này nè, gán vô rồi thì nó sẽ truyền thẳng xuống dưới đây, truyền xuống, nó kiểm tra lần nữa hết rồi, truyền xuống. Rồi các bạn nhìn qua đây nha, đấy, nó cài một cái phần mềm ứng dụng APK đơn giản. Đây là bài đầu tiên để các bạn có thể bắt đầu tiến hành recovery rồi đó. Rồi xin chào các bạn. Rồi video tới đây là kết thúc. Rồi các bạn hãy có gì hãy comment ở phía dưới, bình luận ở phía dưới giúp mình nhé. Và hãy đừng quên ấn nút like cho từng video và hãy subscribe kênh của mình để có thể coi được những đoạn video mới nhất về code và hướng dẫn viết code và viết những phần mềm tool. Rồi xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn.